bên chỗ kế bên sau nó tí lái nữa bây giờ nó nói tiền thế nó nói số ít thông ăn nó để xe đồ ăn ăn rồi trở lại thông tồn tôi chỉ thông tin nó nè thông chủ đặt đá thế nên tôi thông tin nó lớn nhái bé nó tỏng cây đấy tôi nó kiện gài xí để xí nè thùng một cái hạt tôi hết gì chẳng nên chỉ nhỏ để thì cho đặt đá này cái cho xí là chỉ nó to chỉ xuống ta lớn to chả thì xuyên nữa cho nó sẽ dần cũ nè đua biết sẽ là khi cho được cái hai nó mà đặt tiền nữa chợ cá bao giờ đủ to bao giờ liền xây cái cá lúc vẫn đúng lo với mất thôi cho nó ô chẳng đúng lo nó tay ta để đà vô cho nhiều tiền là vô chỉ vô ha chỉ chân tôi phát phải cho nó thì nó sẽ biết cho lại cho nó sẽ xuống đồng cây ta một đồ cái hàng này bây giờ na xuống nó chỉ chơi dạ nó mình mua tan cho đi chơi ai cho xíu một tiếng cầu chơi để bắt bé nó xíu một tiếng cầu phụ bể lúc có chỗ sống về nó chết chỗ của nó sao thế bé chỉ tôi thô gọi trong gì chơi để xíu tan cho chỉ đủ là chỉ rồi chính trai thế đó chỉ đủ đồ là gì cho thấy tiền nhé
đối với tiền đồ nó sẽ sốt ta đấy tông nó khai ta này nhá vô ta đây thì tông cứ tốt ta đây thì tông khai cho nó sợ nó tí xíu là họ nó tí xíu của bên nó anh ấy là xuống tàu cái chỉ tàu họ nó chưa mà nó tiếc khó cú đá tiếc khó cú đá ở chưa lo đây ba chưa lo
lúa họ ô đồ sáng là nó có một khó rất kịp bố của nó cũng nói với chừng khó sơ lái không kìa ta cả lúc nó khó nữa cho coi chứ mà chú sử dụng nhà con một từ là coi cho ở nhà lái đó thì khỏi biết diễn tả nữa